Xin chào mọi người, mình là Cà Rô và mình đang có mặt tại nhà ga Long Biên, một trong những công trình kiến trúc lâu năm và nằm ở vị trí giao thương nhộn nhịp của Hà Nội. Nói về lịch sử của Hà Nội, bạn có biết Hà Nội có nghĩa là gì không? Hà Nội có nghĩa là thành phố được bao quanh bởi các dòng sông. Chính vì vậy có rất nhiều cây cầu bắc qua dòng sông Hồng. Có nhiều kiến trúc và lịch sử khác nhau. Nhưng nếu hỏi người dân Hà Nội về cây cầu tiêu biểu nhất, đẹp nhất, gắn bó và thân thuộc nhất với người dân thủ đô, thì có lẽ câu trả lời sẽ là cầu Long Biên. Đây là cây cầu không chỉ nối đôi bờ giao thông, giao thương, mà còn kết nối cả văn hóa, lịch sử thủ đô Hà Nội và của cả dân tộc. Chỉ là một cây cầu, song ít có cây cầu nào ở Việt Nam lại hòa vào lịch sử đến thế. Cầu Long Biên có tên khai sinh là Pont du Mer, bởi chính vị toàn quyền Đông Dương thời đó đã cho xây dựng cây cầu này. Việc ông quyết đoán xây dựng cầu Long Biên cho thấy ông đã thực sự toàn quyền. Ngày nay vẫn còn lưu giữ bản viết của Pont du Mer. Đông Dương cần tất cả những gì tạo nên cơ sở hạ tầng cơ bản cho một xứ sở rộng lớn, phì nhiêu và đông đúc. Một việc mà tôi cho rằng cực kỳ cấp thiết, đó là xây dựng một cây cầu lớn qua sông Hồng ở Hà Nội. Và khi ông quyết định bắc cây cầu dài 1.600 mét qua sông Hồng, ông đã không nhận được nhiều sự tán đồng. Người ta coi việc này là không khả thi, như thể muốn xếp chồng những ngọn núi lên nhau để leo lên trời vậy. Sông Hồng rộng như một eo biển, sâu hơn 20 mét và dâng thêm 8 mét vào mùa lũ. Lòng sông luôn thay đổi, khi bồi, khi lở. Một con sông như vậy sao có thể chế ngự bằng một cây cầu đặt trụ dưới một lòng sông đầy sóng dữ? Nhất là với kỹ thuật xây dựng thời đó. Đã có 6 công ty lớn của Pháp tham gia đấu thầu để xây dựng cầu Long Biên, và công ty mang tên Dedepil, một kỹ sư bách nghệ lừng danh với bề dày kinh nghiệm, đã chiến thắng trong cuộc đấu thầu đó. Ngày nay, tên tuổi nhà thầu Dedepil vẫn được khắc ghi trên tấm biển kim loại nhỏ nhắn, chữ nổi trên nhịp cầu phía hữu ngạn. Việc xây cầu bắc qua sông Hồng ngày nay không còn là chuyện lớn, song với trình độ kỹ thuật hơn 100 năm trước, với một dòng sông hung dữ như sông Hồng, thì việc trị thủy quả là một ý tưởng táo bạo, và thành công càng xứng danh là một kỳ tích. Cây cầu được chính thức khởi công vào ngày 12 tháng 9 năm 1898, được đánh dấu bằng nghi thức toàn quyền Pont du Mer, dùng chiếc máy bay bạc gắn tấm biển bằng đá hoa cương lên đầu của cây cầu. Ngày 28 tháng 2 năm 1902, đoàn tàu hỏa rời ga mới của Hà Nội đưa vua Thành Thái và toàn quyền Pont du Mer thông cầu. Đây là cây cầu được xây dựng với tốc độ thật ấn tượng trong 3 năm 7 tháng, trong khi định hạn ban đầu là 5 năm. Cây cầu này là công trình xây dựng lớn nhất Đông Dương lúc bấy giờ, và Long Biên từng là cây cầu dài thứ 2 trên thế giới, chỉ sau cầu Brooklyn bắc qua sông East River của Mỹ. Thậm chí còn được gọi là tháp Eiffel nằm ngang của Hà Nội. Cầu Long Biên từng là biểu tượng của kiến trúc và kết cấu thép đồ sộ nhất Đông Nam Á. Chữ Long Biên được đặt tên cho cây cầu cũng bắt nguồn từ huyền thoại về Thăng Long, tức rồng bay. Từ khi ra đời, cây cầu Long Biên đã giúp hàng nghìn người từ tà ngạn sông Hồng dầm dập qua cầu Long Biên cùng dòng người muôn nẻo hồ hởi đến quảng trường Ba Đình lịch sử vào ngày 2 tháng 9 năm 1945. Cầu Long Biên cũng trở thành một chứng nhân lịch sử. Trong chiến tranh phá hoại miền Bắc bằng không quân của Mỹ năm 1965-1972, cầu Long Biên trở thành một trong những mục tiêu đánh phá quan trọng hàng đầu của không quân Mỹ. Trong cuộc chiến tranh phá hoại miền Bắc lần thứ 2 của không quân Mỹ năm 1972, cầu mang trên mình không ít ký ức đau thương của mưa bom bão đạn. Nhưng cũng vì thế
Cây cầu trở thành biểu tượng cho sức mạnh ngoan cường, bất khuất của quân và dân ta trong cuộc chiến đấu 12 ngày đêm bảo vệ Hà Nội. Trong chiến dịch Sấm Dền năm 1965-1968, cầu Long Biên bị máy bay Mỹ ném bom 10 lần, làm hỏng 7 nhịp cầu và 4 trụ lớn. Trong chiến dịch Linebacker 2 của không lực Hoa Kỳ năm 1972, cầu Long Biên bị ném bom 4 lần, phá hỏng 1.500 mét cầu và 2 trụ lớn. Để bảo vệ cầu, Bộ đội Công binh và Phòng không Việt Nam đã xây dựng 2 trận địa pháo phòng không cao 11,5 mét trên bãi cát nổi giữa sông Hồng, nay là bãi giữa, để có thể bắn rơi máy bay Mỹ khi có lũ cao nhất. Ngày ấy, Bộ đội Phòng không Việt Nam đã dùng máy bay trực thăng, cẩu pháo, khí tài chiếm lĩnh trận địa. Ngoài ra còn có lực lượng phòng không hải quân gồm các tàu tuần tiễn tham gia bảo vệ cầu. Các nhịp của cầu bị đánh bom, đánh sập đã được thay bằng các dầm bán vĩnh cửu có khẩu độ ngắn đặt trên các trụ mới. Trong thời chiến, các điểm cao trên thành cầu Long Biên đã trở thành các ụ pháo cao xạ chống máy bay Mỹ. Điểm độc đáo nhất của cầu Long Biên đó là cầu là một trong 2 cây cầu ở Việt Nam được tổ chức lưu thông ngược chiều, đi trái phần đường. Giải thích về hiện tượng lưu thông kỳ lạ này của cây cầu là vì ban đầu người Pháp thiết kế theo kiểu Pháp, lối đi cũng như các cây cầu bình thường khác là đi bên phải. Nhưng khi người Pháp thực hiện công cuộc khai phá thuộc địa miền Bắc, mọi sản vật khoáng sản đều được chuyển về Mẫu Quốc theo đường cảng Hải Phòng. Các xe cơ giới khi di chuyển theo hướng đi Hải Phòng thì nặng do chứa đầy hàng hóa, trong khi lúc trở về Hà Nội thì nhẹ. Cùng với đó là do quá trình thăm dò địa chất khi thi công chưa thật tốt, nên càng ngày bên phải cầu càng chịu tải trọng lớn hơn bên trái và bị nghiêng dần sang bên phải. Có lẽ vì vậy mà để khắc phục tạm thời thì đã phân luồng xe chạy sang bên trái. Ban đầu, cầu Long Biên chỉ được thiết kế cho đường sắt đơn. Tuy nhiên vào năm 1914, sau hơn 10 năm đưa vào sử dụng, do nhu cầu vận tải đường bộ ngày càng gia tăng, nên chính quyền thuộc địa đã có ý định mở rộng thêm làn đường bộ trên cầu. Việc thi công đường ô tô hai bên cầu được bắt đầu vào năm 1922 và được khánh thành lại vào năm 1924. Với công dụng và ý nghĩa lịch sử to lớn là thế, nhưng ít ai biết rằng đã rất nhiều người Việt Nam phải bỏ mạng khi tham gia xây dựng cây cầu. Đã có một bài vè lưu truyền trong dân gian về quá trình xây dựng cầu này. Lập mưu xây được cây cầu, chế ra cái trục để mà bơm lên. Bơm hết nước đến bùn đen, người chết như dạ phải len mình vào. Vỡ bơm nước lại chảy vào, chết thì mặc chết, ai nào biết không. Để tiến hành xây dựng cầu, thực dân Pháp đã tuyển mộ hơn 3.000 công nhân người bản xứ và một đội ngũ khoảng 40 giám đốc, kỹ sư, chuyên gia và đốc công người Pháp để điều hành công việc. Người ta đã dùng đến hơn 30.000 mét khối đá và kim loại, khoảng 5.600 tấn thép cán, 137 tấn gang, 165 tấn sắt, 7 tấn chì. Tuy nhiên, tổng số tiền thực chi để xây dựng cây cầu là 6,2 triệu franc Pháp, không vượt quá dự trù là bao nhiêu. Với dự kiến xây dựng trong 5 năm, nhưng chính xác thì chỉ mất 3 năm 9 tháng. Tổng cộng chiều dài của cây cầu là 2.290 m và 896 m cầu dẫn, gồm 19 nhịp dầm, đặt trên 20 trụ cao hơn 40 m kể cả móng. Đã có thời gian một số người nhầm tưởng rằng kiến trúc sư Gustave Eiffel là người thiết kế cầu Long Biên. Tuy nhiên điều này là không chính xác. Thực tế Gustave Eiffel đã từ chức và rút lui khỏi công ty của mình vào ngày 14 tháng 2 năm 1893, trước khi ý tưởng xây dựng cầu Long Biên được đề xuất. Và năm 1897, khi đấu thầu xây dựng cây cầu Long Biên, thì công ty Levallois-Perret, một trong những công ty tham gia đấu thầu, nộp bản vẽ thiết kế của Gustave Eiffel nhưng đã không trúng thầu.
Từ khi ra đời, cầu Long Biên không chỉ tạo ra những đột phá trong đời sống kinh tế xã hội khu vực sông Hồng, mà trở thành biểu tượng của kiến trúc và kết cấu thép đồ sộ nhất Đông Nam Á. Trên dòng sông Hồng miệt mài chở nặng phù sa, bỗng hiện ra cây cầu như một con rồng xanh vươn mình bay lên, hay tựa như một cầu vồng kiêu hãnh giữa khoảng không bao la. Không chỉ là một nhân chứng lịch sử, cầu Long Biên còn gắn liền với cuộc sống của người dân Hà Nội, với những câu chuyện từ hồi thơ bé khắc sâu trong tâm trí của nhiều người. Tôi còn nhớ những tấm bê tông dành cho người đi bộ, mục ra hở toác. Tôi dò dẫm chỉ sợ thụt chân xuống. Phía bên dưới, ngay dưới chân tôi là dòng nước sông Hồng cuồn cuộn đục ngầu. Những người con sống lâu năm ở Hà Nội bằng cách này hay cách khác đều gắn bó với cây cầu Long Biên. Ngay cả những người mới đến, dù vô cảm đến mấy, hẳn cũng có những lúc bâng khuâng khi nghe những chuyện ngày xưa, khi ngắm nhìn những vết thời gian, vết đạn bom vẫn còn in trên mỗi nhịp cầu. Và có một điều rất ít người biết được rằng, ngay dưới chân cầu Long Biên, từng có một bãi tha ma quy tập xác của những người chết trôi trên sông Hồng. Câu chuyện có thể khiến người nghe thấy lạnh sống lưng, tuy nhiên đó là một sự thực. Phía dưới chân cầu Long Biên hiện có rất nhiều ngôi mộ vô danh. Họ đều là những nạn nhân chết đuối được người dân trục vớt. Vì không xác định được danh tính, thân nhân, nên chính quyền địa phương và người dân đã an táng họ ngay trên cặp bãi đất hoang. Bên dưới chân cầu Long Biên, bãi giữa sông Hồng không chỉ là nơi cư ngụ của hàng chục gia đình lao động nghèo với các mảnh đời số phận khác nhau. Đây cũng là điểm dừng của rất nhiều người đã mất, trôi dạt về và hình thành nên những tấm mộ vô danh. Mặc dù có nhiều sự thực đau lòng như vậy, tuy nhiên dạo bước trên cầu Long Biên, ngắm nhìn dòng người qua lại và chiêm ngưỡng những khoảnh khắc thơ mộng của dòng sông Hồng cuồn cuộn chảy là một trải nghiệm không thể bỏ lỡ khi đến với Hà Nội. Mặc dù là công trình có mặt ở thời điểm quá khứ, thế nhưng cầu Long Biên sẽ vẫn tiếp tục song hành cùng với sự phát triển của thủ đô Hà Nội, được xem như nhịp đập trong trái tim của Hà Nội. Không chỉ là cây cầu nối liền 3 thế kỷ, mà sẽ nối dài tiếp các thế kỷ sau, trở thành biểu tượng nhận diện đặc biệt của thủ đô. Hơn một thế kỷ đứng đó là hơn 100 năm cây cầu đi cùng biến động lớn lao của dân tộc. Cây cầu từng chở che cho những chiến sĩ trung đoàn thủ đô thực hiện cuộc rút lui thần kỳ sau 60 ngày đêm chiến đấu kìm chân Pháp trong những ngày đầu toàn quốc kháng chiến. Và cũng chứng kiến những người lính Pháp cuối cùng rời đi qua cây cầu này trước khi xuống Hải Phòng để trở về nước. Cầu Long Biên là nơi đoàn quân chiến thắng trở về đi qua trong một ngày tháng 10 năm 1954 lịch sử, khi Hà Nội hân hoan trong ngày giải phóng. Cây cầu can trường đi qua bom đạn dưới thời kháng chiến chống Mỹ. Qua bao thế kỷ, vẻ đẹp cây cầu Long Biên vẫn không hề phai nhạt trước những biến cố thăng trầm của thời gian. Cây cầu cũng đã trở thành một di sản truyền cảm hứng sáng tạo cho biết bao các thế hệ nhà văn, nhà thơ và các nghệ sĩ. Thời gian tiếp tục trôi qua, nhưng những ký ức về cây cầu Long Biên không bao giờ cũ. Và mỗi lần đến với Hà Nội, người ta sẽ chẳng bao giờ thôi nhắc tới chứng nhân lịch sử cầu Long Biên.